mình hơi bị khác thường nên mình nói rất là ít nha. Hôm nay thì hai tụi mình mới làm một bộ kit mini nhỏ xíu luôn. Đây là Trên chân hình hòn này nha. nó rất là bự đúng không? Nhưng mà thực ra thì nó bằng có nhiêu đây vậy? Đây. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu 3 loại slime mà mình border basic và cái gì đó. Mình sẽ không đụng nhiều nó nha, thôi nó sẽ trộn mùi rất là xấu. Đây là mình bỏ super player. Thì bạn ơi, bạn sang bạn ấy là bạn mình ấy, nên là mình sẵn tiện quay cái slime basic cho bạn ấy luôn. Thì đây, mình sẽ quay cho bạn ấy coi thử nha, rất là đẹp luôn. Chơi đi, mình không có nói đâu, tại vì mình bị bệnh rồi. Bạn Slime slime các bạn. Các bạn có thấy màu nó đẹp không? Mình thấy màu nó cũng đẹp lắm ấy. Cái hộp nãy mình quay bự lắm nhưng mà thật ra thì mình làm có slime trong đó thì mình cũng chả thích chơi slime cho lắm đâu. Giờ tới slime Basic thiệt luôn, nó không có quay được các bạn ơi. Đấy, rất là thích luôn. và nó cũng rất là dính các bạn ạ. Tại bạn ấy kêu mình làm dính đấy nên mình làm hơi dính. Nếu đây chưa đủ thì bạn ấy comment bên dưới nha để mình làm thêm một chút. Ôi sao giờ nó hết dính rồi? Rất là thích luôn. Và bóng các bạn ạ. Và dẻo mềm lắm. Nếu bạn có thích thì bạn hãy cho video mình like nha, bạn sang. Thì video này mình đăng sẽ là thứ bảy hoặc là thứ sáu đấy. Mình quay thì ngày thứ sáu. Mình quay trong thời gian và mình đăng không có phù hợp tại vì mình không có edit kịp á, hoặc là mình lười edit quá. Mình phải thi nữa bạn. Thi tiếng Hoa ấy, trường mình phải bắt thi tiếng Hoa. Nên mình nghĩ bớt một món đã. Các bạn mùa hè, các bạn ơi mình không biết nên đi Unicorn hay là đi Chị Loan nữa. Các bạn bình luận ở phía dưới coi hai tụi mình sẽ đi đâu nha. Thôi bây giờ tới slime tiếp theo nha chị. Tới slime tiếp theo nha. Đây là một loại slime trong mình làm hai màu, màu hồng và màu xanh, nhưng mà bây giờ nó trộn thành màu Galaxy rồi. giải ngân hà đẹp không các bạn. Thôi bây giờ chúng ta bỏ ra góc độ chơi. Mình thấy rất là đẹp luôn các bạn. Mà ở dưới thì nó rất là trong, nhưng mà cái màu như thế thì nhiều lắm các bạn ơi. Ngày mai thì mình sẽ quay cái món quà, cái món quà mà mình tặng cho bạn mình nha bạn. Các bạn nhớ coi nha. Các bạn ơi, các bạn thấy cái màu nó đẹp không? Bạn cũng nhớ coi nha bạn ơi, bạn không coi là mình không biết làm gì luôn á. Các bạn. Thì sợ nếu mà mình đem thiếu cho bạn thì vui luôn. Rồi dễ các bạn ơi. Mình không có chơi mini game gì hết nha các bạn, mình tặng bạn ấy thôi tại bạn ấy học chung lớp mình ấy. Bạn chung lớp ý. Các bạn bây giờ trộn lại thì nó cũng thành một màu tím, nó rất là dẻo và mềm luôn và nó hơi dính luôn. Cũng khá là đẹp ấy. Trộn lại màu tím mình thấy cũng không có video đẹp này lắm. mình sẽ quay không có dài cho lắm nên là bye bye các bạn nha. Còn bộ kit thì lần sau mình mới làm nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye, love Love you. you. Các bạn nhớ like và đăng ký cho kênh mình nha. Bye bye, love you.